Con trai ông Trump công kích nam diễn viên nổ súng trong vụ án phim trường. Sudan, hàng trăm người thương vong khi phản đối quân đội đảo chính. Nhà Trắng bắt đặc quyền hành pháp của ông Trump liên quan vụ tấn công Capitol. Lãnh đạo Samsung bị phạt 70 triệu won vì dùng thuốc trái phép. Facebook bị tố kích động quan điểm cực đoan khiến thế giới bất ổn hơn. Cảnh tượng hoang tàn ở Nga do nổ khí ga, 2 người mắc kẹt. Sạt lở liên tiếp ở California do kết hợp của mưa lũ và cháy rừng. Khám phá bí ẩn hôm nay, huyền thoại và sự thật về trăng khổng lồ Anaconda, quái vật rừng Amazon. Tất cả sẽ có trong bản tin đặc biệt cập nhật những tin tức nóng nhất trên kênh FBNC. Con trai cựu Tổng thống Mỹ ông Donald Trump Jr. đang bán trực tuyến mẫu áo thun chế nhạo vụ tài tử Alec Baldwin nổ súng gây chết người trên phim trường. Cụ thể, chiếc áo thun in khẩu hiệu nhưng khẩu súng không giết người. Chính Alec Baldwin đã làm điều đó. Mẫu áo có giá bán lẻ 27,99 đô la được đăng bán sau khi diễn viên Baldwin vô tình bóp cò súng đào cụ khi ghi hình phim Rush, dẫn đến cái chết của đạo diễn hình ảnh Halyna Hutchins. Con trai của Tổng thống Trump cũng chia sẻ trên Instagram một meme rằng hãy cùng xem Alec Baldwin đổ lỗi cho khẩu súng, kèm theo chú thích, sớm muộn gì trò đổ lỗi cũng diễn ra. Nhiều năm qua, Baldwin đã châm biếm Tổng thống Trump trong chương trình trực tiếp tối thứ Bảy, tạo nên mối hiềm khích dai dẳng với gia đình ông Trump. Khi bị một số người chỉ trích về chế nhạo vụ việc của nam diễn viên, ông Donald Trump Jr. phản biện, thôi đừng giả vờ thánh thiện, tôi biết chắc rằng nếu ai đó khác gây ra vụ việc này, chính Baldwin sẽ là người đầu tiên chỉ trích họ. Mặt khác, Baldwin nhiều lần lên tiếng ủng hộ siết chặt luật kiểm soát súng đạn. Sau khi tai nạn phim trường diễn ra, nam tài tử chia sẻ trên Twitter rằng trái tim như tan vỡ vì tai nạn quá thảm khốc và nói thêm ông đang tích cực hợp tác với cảnh sát để làm rõ vụ việc. Theo một bản lời khai được công bố hôm Chủ nhật, Baldwin đang tập rút súng và chĩa vào camera thì khẩu súng khai hỏa gây hậu quả thương tâm. Cũng liên quan đến vụ án phim trường, giới chức đang điều tra về chất liệu gì đã bắn ra khỏi súng, đoạt mạng nữ đạo diễn hình ảnh Hutchins. Khi gọi điện 911 báo sự cố khẩn cấp, bà Mamie Michel, người giám sát kịch bản của đoàn phim, đã nói không rõ hung khí gây án là súng thật, nạp đầy đạn hay là loại súng như thế nào. Được biết, đa số súng đào cụ vẫn có thuốc súng nhưng không có đầu đạn kim loại. Nhà sản xuất thường bịt phần đầu đạn bằng các chất liệu như bông, sáp. Khi bóp cò, súng vẫn có hiệu ứng giật, bốc khói như thật vì lượng thuốc nổ trong đạn. Tuy nhiên, thứ phóng ra khỏi nòng sẽ là bông, sáp, vụn vỏ đạn thay vì đầu kim loại. Ở khoảng cách gần, thứ bắn ra từ súng đào cụ vẫn có xác suất thương. Điều bí ẩn trong vụ án phim trường Rush là thứ gì đó đã phóng ra khi khẩu súng khai hỏa và ai cần chịu trách nhiệm, ai đã lắp vật liệu đó vào khẩu súng. Một người phát ngôn cho Sở Cảnh sát Santa Fe hôm 25 tháng 10 cho biết, nhà điều tra đã làm việc với người phụ trách đào cụ là cô Hannah Gutierrez, 24 tuổi. Cảnh sát cho biết sẽ tiến hành thẩm vấn thêm các nhân chứng và kỳ vọng giám định pháp chứng sẽ hé lộ thứ gì được phóng khỏi khẩu súng. Một bản lời khai vào hôm Chủ nhật ghi rằng diễn viên Baldwin được đưa cho súng đào cụ và nói là nó không có đạn. Theo TMZ hôm 24 tháng 10, khẩu súng của Alec Baldwin sử dụng có thể còn sót đạn sau khi một số nhân viên đoàn phim dùng nó đùa nghịch trong giờ giải lao. Một nguồn tin khác nói với TMZ cảnh sát phát hiện đạn thường và đạn nổ được cất giữ trong cùng một khu vực, dẫn đến nghi ngờ về việc nhân viên nạp nhầm đạn cho súng. Hiện cảnh sát chưa đưa ra kết luận. Sở Cảnh sát và Văn phòng Công tố Quân dự kiến sẽ tổ chức họp báo vào ngày mai để công bố kết quả điều tra ban đầu. Quân đội Sudan đã chiếm quyền lực từ một chính phủ chuyển tiếp vào hôm thứ Hai ngày 25 tháng 10. Sau đó, một quan chức y tế Sudan cho biết ít nhất 7 người bị sát hại bằng súng và khoảng 140 người bị thương do chạm trán giữa binh sĩ và người biểu tình. Lãnh đạo đảo chính, tướng Abdel Fattah al-Burhan đã giải thể Hội đồng Chủ quyền, tức bộ máy chia sẻ quyền lực quân sự và dân sự, vốn được thành lập để đưa đất nước tiến tới thể chế dân chủ. Sau vụ lật đổ nhà lãnh đạo độc tài lâu năm, ông Omar al-Bashir vào năm 2019. Tướng Burhan tuyên bố tình trạng khẩn cấp, khẳng định lực lượng vũ trang do ông lãnh đạo cần phải bảo vệ an toàn và an ninh quốc gia. Vị tướng cam kết sẽ tổ chức bầu cử vào tháng 7 năm 2023 và giao lại quyền lực cho chính quyền dân cử vào thời điểm đó. Tướng Burhan tuyên bố, những gì Sudan đang trải qua là mối đe dọa nguy hiểm cho ước mơ của người trẻ và hy vọng của người dân nói chung.
Trong khi đó, Bộ Thông tin Sudan vẫn trung thành với thủ tướng bị quản thúc, ông Abdallah Hamdok, viết trên Facebook rằng chỉ có thủ tướng mới được quyền ban bố tình trạng khẩn cấp, còn quân đội đang phạm tội hình sự. Đông đảo người trẻ cũng dựng rào chắn trên đường phố để biểu tình phản đối vụ biến động chính trị, từ đó dẫn tới nhiều va chạm với binh sĩ. Phe đối lập cũng đang tổ chức phong trào bất tuân dân sự. Theo Bộ Thông tin Sudan, Thủ tướng Hamdok, nhà kinh tế học và là cựu quan chức cấp cao Liên Hợp Quốc, đang bị bắt giữ ở địa điểm không tiết lộ sau khi từ chối tham gia vào chính biến. Binh lính Sudan còn bắt giữ nhiều thành viên dân sự của Hội đồng Chủ quyền và nhiều quan chức chính phủ khác. Giám đốc đài truyền hình quốc gia cũng bị bắt, theo gia đình ông tiết lộ. Ở nhiều thành phố lớn, người biểu tình hô vang khẩu hiệu ủng hộ dân chủ. Một thanh niên tên Salet nói rằng, tướng Burhan không thể lừa chúng tôi, đây là một vụ đảo chính. Nhà Trắng vừa tiếp tục bác bỏ nhiều tuyên bố của ông Donald Trump về việc đặc quyền hành pháp mà cựu tổng thống muốn dùng để ngăn chặn công bố tài liệu liên quan đến vụ tấn công Capitol ngày 6 tháng 1. Theo đó, Nhà Trắng yêu cầu Cục Quản lý Hồ sơ và Văn khố Quốc gia phải cung cấp những tài liệu cần thiết dưới thời ông Trump cho Ủy ban điều tra đặc biệt của Hạ viện. Theo một lá thư mà tờ The Hill xem qua, cố vấn Nhà Trắng Dana Remus viết rằng Tổng thống Biden đã tham vấn với văn phòng tư vấn của Bộ Tư pháp và xác định đặc quyền hành pháp của cựu Tổng thống Trump không được chấp nhận. Tổng thống Biden cho rằng điều đó không phục vụ cho lợi ích tốt nhất của nước Mỹ, vì vậy nó không được thông qua. Trích lá thư viết vào hôm qua ngày 25 tháng 10. Hiện chưa rõ những tài liệu cụ thể mà Ủy ban Hạ viện yêu cầu để điều tra sâu hơn vai trò của ông Trump trong vụ tấn công Capitol. Hồi tuần trước, ông Trump đã nộp đơn kiện lên tòa án ở thủ đô Washington, yêu cầu ngăn chặn Ủy ban điều tra có được tài liệu từ Cục Quản lý Hồ sơ. Cựu Tổng thống nêu quan điểm, Ủy ban điều tra chưa thể chứng minh mục đích pháp lý vững chắc để phủ quyết đặc quyền hành pháp của mình. Vì vậy, yêu cầu cung cấp tài liệu của cựu Tổng thống chính là vi hiến. Đáp lại, Ủy ban điều tra thề rằng họ sẽ chiến đấu chống lại đơn kiện của ông Trump. Điều đó có thể châm ngòi cho cuộc chiến pháp lý dai dẳng giữa đặc quyền hành pháp của Tổng thống với thẩm quyền điều tra của Quốc hội. Theo hãng thông tấn Yonhap cho biết vào hôm 26 tháng 10, một tòa án Hàn Quốc đã phạt Phó Chủ tịch Samsung Electronics, ông Jae-lee Kwon, số tiền 70 triệu won, tương đương gần 60.000 đô, kèm theo khoản phí vì sử dụng trái pháp luật thuốc bị kiểm soát. Cụ thể, Tòa án quận trung tâm Seoul phạt ông Lee vì nhiều lần sử dụng trái phép chất gây mê Rotophone từ năm 2015 đến năm 2020. Rotophone thường là thuốc gây mê y tế, nhưng đôi khi cũng được sử dụng để giải trí, và việc sử dụng quá liều thuốc này được cho là nguyên nhân dẫn đến cái chết của ngôi sao nhạc pop Michael Jackson năm 2009. Ông Lee đã bị suy giảm uy tín đáng kể sau khi bị buộc tội hối lộ và ngồi tù vào tháng 1, nhưng được tha bổng vào tháng 8. Ngoài ra, Thái tử Samsung còn đang hầu tòa với các cáo buộc tham túng giá cổ phiếu và gian lận báo cáo tài chính, liên quan đến vụ sáp nhập hai công ty con của Samsung trị giá 8 tỷ đô la vào năm 2015. Trong phiên điều trần trước Quốc hội Anh hôm 25 tháng 10, cô Ramsey Hogan cho rằng Facebook sẽ cổ suý cho bất ổn và bạo lực leo thang trên toàn thế giới, do thuật toán của nền tảng này được thiết kế để ưu tiên hiển thị các nội dung gây chia rẽ. Hogan là một nhà khoa học và kỹ sư dữ liệu của Mỹ, từng giữ chức giám đốc sản phẩm trong nhóm phân loại thông tin sai lệch của Facebook. Gần đây, cô trở thành người tố cáo sự độc hại trong nội bộ Facebook, góp phần làm lung lay để chế mạng xã hội này và gây chấn động toàn cầu. Hogan cho rằng Facebook xem việc đảm bảo an toàn trên mạng sẽ gây thất thoát lợi nhuận, đi ngược với văn hóa đi tắt đón đầu của startup. Vì vậy, đối với Facebook, việc kích động sự thù ghét không phải là chuyện cần phải bàn cãi. Hogan nói trước Quốc hội Anh, những sự kiện chúng ta nhìn thấy trên thế giới, ví dụ như ở Myanmar và Ethiopia, là những chủ đề được Facebook đề xuất mạnh mẽ, bởi vì chúng có nội dung gây chia rẽ và phân cực. Cựu nhân viên Facebook nói rằng thuật toán của mạng xã hội này cổ suý người dùng trở nên có quan điểm cực đoan. Nếu người ta có quan điểm trung tả, họ sẽ đẩy lên cực tả, còn nếu ai có quan điểm trung hữu, Facebook sẽ đẩy họ tới cực hữu, theo lời Hogan tố cáo. Đáp lại, CEO Facebook, ông Mark Zuckerberg vào đầu tháng này đã lên tiếng bảo vệ công ty của mình. Ông nói, những cáo buộc gần đây vô cùng phi lý, chúng tôi không cố tình cổ suý cho nội dung kích động sự giận dữ của người dùng để thu lấy lợi nhuận, điều đó không có logic. Trước đó, Hogan đã nộp nhiều tài liệu lên Quốc hội và Ủy ban Chứng khoán và Sàn Giao dịch Mỹ. Tài liệu khẳng định Facebook thừa nhận không thuê đủ nhân viên có năng lực ngôn ngữ và hiểu biết về sự kiện địa phương để xác định những bài đăng từ những người dùng mang nội dung phản đối ở các nước đang phát triển. Lại nổ khí ga ở Nga vào hôm qua ngày 25 tháng 10 khiến một phần tòa nhà 5 tầng ở thành phố Chernny bị phá hủy, vị trí cách thủ đô Moscow khoảng 930 km về hướng đông. Tai nạn khiến ít nhất 4 người bị thương, 2 người vẫn còn mắc kẹt dưới đống đổ nát, hơn 3 người khác đã được đi sơ tán.
Mái nhà và 2 tầng lầu phía trên đã đổ sập, dù ánh đèn vẫn còn phát sáng ở một số căn hộ khác. Nổ khí ga thường xuyên xảy ra ở Nga do hệ thống hạ tầng lâu năm xuống cấp, quy chuẩn an toàn lỏng lẻo. Mới tháng 9, một vụ nổ ở thành phố Nogin đã khiến 2 người tử vong. Vài ngày sau, 3 người đã thiệt mạng trong một vụ việc tương tự ở vùng Libet. Nước lũ đang rút dần ở phía bắc California, Mỹ sau khi bão mạnh đổ bộ vào hôm qua ngày 25 tháng 10. Dù vậy, giới chức duy trì cảnh báo về sạt lở. Lượng mưa lớn lên tới 25 cm, dự kiến bao trùm bờ Tây Hoa Kỳ. Hiện California và các bang lân cận hứng chịu bom thời tiết, một hiện tượng khắc nghiệt gây mưa cực lớn do khí áp giảm đột ngột. Nhiều tuyến đường ở thành phố San Rafael bị ngập nghiêm trọng. Trận mưa bão diễn ra khi tiểu bang trải qua mùa cháy rừng lớn bậc nhất lịch sử, do nhiều vùng biến thành đất trống đồi trọc, sạt lở có thể diễn ra nghiêm trọng hơn. Nhiều vụ lở đất được ghi nhận tại khu vực rộng hơn 230.000 hecta bị tàn phá bởi vụ cháy rừng Dixie, đám cháy lớn thứ 2 lịch sử tiểu bang, bao trùm khắp dãy núi phía đông bắc thành phố San Francisco. Dịch vụ khẩn cấp cũng yêu cầu người dân di tản khỏi hạt Marine và các khu vực gần sông Napa. Siêu bão Rick di chuyển sâu vào đất liền Mexico vào hôm qua ngày 25 tháng 10 và bắt đầu suy yếu. Dù vậy, mưa lớn có thể gây ra lũ quét và sạt lở hàng loạt, theo Trung tâm Bão Quốc gia Mỹ và chính quyền địa phương cảnh báo. Tính đến 10 giờ sáng hôm qua theo giờ địa phương, siêu bão Rick có sức gió 130 km/h, cách cảng biển của bang Michoacán khoảng 65 km về hướng Bắc. Bão đổ bộ vào bờ Thái Bình Dương của Mexico vào sáng sớm cùng ngày 25 tháng 10. Trong hôm nay, dự báo bão gây mưa từ 12 đến 25 cm, nguy cơ có lũ quét sạt lở. Các vùng trũng của bang Guerrero và Michoacán có thể bị ngập úng kéo dài, những nơi ven biển có gió giật mạnh và sóng đánh cao nguy hiểm. Một dòng chảy dung nham mới đã hình thành sau khi đỉnh chóp núi lửa thứ 2 lại sụp xuống một phần vào ngày 25 tháng 10 trên đảo La Palma, Tây Ban Nha. Nhà khoa học Itahisa Dominguez nói với Reuters, vụ sụp vào sáng hôm qua có thể dẫn tới dòng chảy dung nham dữ dội hơn, bao phủ cả các vùng đất chưa bị ảnh hưởng. Hiện chưa có dữ liệu cho thấy hoạt động địa chất của núi lửa sẽ sớm ngừng lại. Chúng ta sẽ phải theo dõi trong nhiều tuần, có lẽ là nhiều tháng tới, nhà khoa học nói thêm. Đến nay, dung nham đã tàn phá gần 900 hecta đất, hủy hoại 2.000 ngôi nhà và các trang trại, hơn 7.000 người đã phải sơ tán. Một số giả thiết cho rằng các chốt núi lửa sụp đổ xuống biển có thể gây nên sóng thần. Tuy nhiên, chuyên gia cho rằng chốt núi lửa có nhiều hướng sụp xuống theo từng phần nhỏ, thay vì một mảng lớn đột ngột, vì vậy ít khả năng gây ra sóng thần. Hôm 25 tháng 10, hàng nghìn người di cư từ Nam Mỹ và Trung Mỹ đang kéo đến thành phố Mexico để xin tị nạn. Kể từ ngày 23 tháng 10, khoảng 3.000 người bao gồm các gia đình có trẻ em đã bắt đầu đi bộ từ thành phố Tapachula, gần biên giới của Guatemala để đến thủ đô Mexico. Đoàn người đã đi tới biên giới Mexico và Mỹ, đúng lúc hai nước này mở lại đường biên giới chung, sau thời gian dài đóng cửa để ngăn chặn sự lây lan của dịch COVID-19. Hồi tháng 9, một số người di cư cố gắng rời khỏi Tapachula để đi về phía Bắc đã bị các quan chức Mexico đối xử tàn bạo. Viện Di trú Quốc gia Mexico đã lên án gay gắt các vụ bạo lực đối với người di cư. Hôm 25 tháng 10, Ngoại trưởng Mexico, ông Marcelo Ebrard nói rằng nước này sẽ hành động thận trọng, tôn trọng luật pháp và nhân quyền. Một chú hổ bị ngược đãi tại câu lạc bộ tư nhân bỏ hoang ở Ukraine đã được đón về ngôi nhà mới là khu bảo tồn động vật ở Hà Lan vào hôm 22 tháng 10. Chú hổ trải qua hành trình 3 ngày xuyên châu Âu. Hổ Seja, 11 tuổi, được tiêm thuốc mê để đưa lên xe, chở đến khu bảo tồn mới của Hà Lan, theo tổ chức vì quyền lợi của động vật Forpaw cho biết. Người quản thú Juna Vanson cho biết việc vận chuyển rất mệt nhưng dù sao cũng ổn thỏa. Anh nói những người chăm sóc vườn thú sẽ cố gắng tạo sự thân thiết với con hổ được giải cứu. Vườn thú cũng sẽ cung cấp đồ chơi và nhiều điều mới lạ cho Seja khám phá, để nó có cảm giác như một con hổ và hành xử như chúa Sơn Lâm một lần nữa. Seja được giải thoát vào đầu năm 2020 sau khi bị ngược đãi nghiêm trọng cho mục đích giải trí. Nó được nuôi giữ tạm thời ở Kiev từ đó đến nay. Tổ chức Forpaw được ước tính có khoảng 1.600 con hổ bị nuôi nhốt riêng ở châu Âu, trong khi môi trường hoang dã cũng chỉ còn có 3.900 cá thể. Trong một khám phá bí ẩn hôm nay, hãy cùng tìm hiểu về một loài vật bí ẩn được mệnh danh là hung thần rừng Amazon, trăng khổng lồ Anaconda. Anaconda là một chi rắn khổng lồ sinh sống ở lưu vực Amazon. Anaconda là một chi rắn khổng lồ sinh sống ở lưu vực Amazon, Nam Mỹ. Theo lời kể của dân bản địa, họ đã từng thấy những con dài tới 50 mét, còn những con dài cỡ 15 mét thì rất nhiều. Tuy nhiên, những lời đồn đoán này không có căn cứ. Theo National Geographic, trăng xanh Anaconda có thể dài hơn 9 mét, cân nặng hơn 250 kg, đường kính thân mình hơn 30 cm, con cái thường to hơn đáng kể so với con đực.
Trong số các loài anaconda, trăng xanh là lớn nhất, vượt xa trăng vàng, trăng đốm đen và trăng Bolivia. Tất cả chúng đều cư ngụ ở Nam Mỹ. Nói về sự hiếu chiến của trăng anaconda thường được theo dệt trên phim ảnh, thực ra loài này khá chậm chạp, chúng ăn các con mồi lớn để no lâu, thay vì liên tục tấn công các cá thể trong rừng Amazon. Loài trăng khổng lồ có thực đơn rất đa dạng, bao gồm lợn rừng, hươu nai, chim, rùa, cá sấu cayman và cả báo đốm châu Mỹ. Đặc biệt, con cái có sở thích ăn thịt con đực vào mùa sinh sản. Nhưng đó chỉ là trăng trưởng thành mà thôi, trăng non thường làm mồi cho cá sấu và báo đốm. Bởi mới nói, thế giới tự nhiên vô cùng khắc nghiệt, muốn đứng đầu chuỗi thức ăn, trăng anaconda phải phấn đấu sống qua tuổi dậy thì cái đã. Một câu hỏi được nhiều người thắc mắc, liệu trăng anaconda có ăn thịt các nhà thám hiểm rừng rậm hay không? Trang khoa học Smithsonian của Mỹ cho biết, do kích cỡ khổng lồ của mình, trăng xanh anaconda là một trong những loài trăng rắn ít ỏi có thể nuốt chửng con người. Dù vậy, điều đó cực kỳ hiếm xảy ra. Tin tức về động vật vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin nóng ngày hôm nay. Chúng tôi sẽ cập nhật những sự kiện quốc tế mới nhất và chuyên mục khám phá bí ẩn trong bản tin nóng được phát sóng vào 15 giờ 30 phút hàng ngày trên kênh FBNC. Mời quý vị quan tâm đón theo dõi.